Một vụ việc đang gây bức xúc tại Nghệ An khi một cô gái trẻ bị hành hung ngay tại quán bia nơi mình làm việc. Theo thông tin ban đầu, vào chiều 14 tháng 5, chị NTP, sinh năm 2005, đang đứng tại quầy của quán bia ở xã Diễn Châu thì bất ngờ bị một nam thanh niên tên Quy lao vào hành hung. Điều khiến nhiều người phẫn nộ là dù đã có người can ngăn, người này vẫn tiếp tục kéo nạn nhân ra khu vực bàn bia rồi tiếp tục đánh đập giữa sự chứng kiến của nhiều người xung quanh. Sau khoảng vài phút, người đàn ông rời khỏi hiện trường, còn cô gái được đưa tới cơ sở y tế để điều trị thương tích. Ngay sau khi tiếp nhận trình báo, công an xã Diễn Châu đã nhanh chóng vào cuộc xác minh và triệu tập người đàn ông liên quan để phục vụ điều tra. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ việc cũng như mức độ thương tích của nạn nhân để xử lý theo đúng quy định pháp luật.